Hello mọi người. Bây giờ thì mình đang chuẩn bị make up để mình đi một cái workshop. Lạnh quá. Giờ đang không biết make gì đây trời. Mệt quá. Tóc mình đã mọc ra mấy mini rồi. Niacinamide này. Xong sau đó bôi B5. Sáng hôm nay thì mình có một cái workshop. Mình đăng ký một cái workshop mọi người ạ. Buổi chiều mình sẽ một người anh của mình ở trong Sài Gòn ra. chiều nó cắt đôi nó phải dùng tiếp hơi nhiều vào. Đây là vòng của Trà My. Đây là vòng người chị gái trầm tính. Nào lên vlog nào. Rồi. Trời ơi, lâu lắm rồi mới được gặp anh tôi. Nào anh chọn đi, anh chọn rồi, anh ăn không? Em vừa mới ăn này. Nói Trời ơi. Trời ơi, bao nhiêu lâu rồi không gặp. Rửa năm. Trông anh già này giống hơn lần trước. ui Thật luôn. Đây là bạn follower mọi người ạ. Bạn ấy nhận ra mình.
Cái này em mua đấy chị. Em ngồi đây đúng không? Đây là xong đấy. Em xem nhiều lắm đấy chị. Hồi em chị đại học em xem để giấy tí cho đỡ buồn. Em thích nói thực lắm. Một, hai. Không sao, làm việc chị thì chị thích lắm. Cảm ơn nhá. Hello mọi người, mình đang ở chỗ sale. Đây là Nga. Hello mọi người. Mình quá là mệt rồi trời ơi. Hồi nãy chị về chị chạy deadline. Hôm nay đã chạy chưa ạ? Wow. Đi chơi về vui không ạ? Có ạ. Chúng mình lại chơi trò nói tiếng Anh không Minh Phượng? Em nghĩ là mình không nên vì các bạn biết rồi, các bạn biết cái khả năng tiếng Anh của em rồi. Thực ra là nói rất là tốt thôi nhưng mà ngại. 1:17 rồi. Nhưng mà mình vẫn đang ngồi làm việc ấy. Oh my god. Bây giờ thì mình đang ngồi nghĩ content nhưng mà mình không thể nào nghĩ ra được. Và đầu óc của mình hiện tại đang kiểu frozen luôn ấy. Mà mình thấy rất là bất lực với mọi người. Chỉ là mình đang hơi căng thẳng quá thôi. Bình thường là mình sẽ không mang những cái tiêu cực này lên trên video đâu ấy. Thì những cái áp lực này mình luôn luôn phải trải qua nhiều rồi. Chắc là hôm nay mình đang ở trong quá trình nó hơi nhạy cảm nữa. Với cả gần đây thì mình gặp một vài chuyện khá là buồn, nên là kiểu tâm trạng của mình cũng không được tốt lắm với mọi người. Không ơi xấu quá. Nhiều lúc ở một mình thì vui ấy, nhưng mà bây giờ thì đang buồn à. Nhiều khi sẽ thấy rất là cô đơn ấy, rất là nhớ bố mẹ. Mình nghĩ là do hôm nay mình ở trong nhà cả ngày nữa, cảm xúc của mình nó hơi bị kiểu tù túng ấy. Mình sẽ làm việc, không sau đó thì ngày mai mình sẽ ra đường để cho cái tâm trạng của mình nó được tốt hơn với mọi người. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe mình. Hello mọi người. Sau khi 7749 các bước make up và thay đồ thì tôi sẽ chuẩn bị đi chụp ảnh. Vâng thưa các bạn, người em gái của tôi đi chụp ảnh quay ra máy ảnh. Gì vậy? Ủa gì vậy? Đi người em gái mất não. Hello, mình vừa mới đi chụp về. Mình đang định là tí nữa mình đi xem phim, nhưng mà My thì lại có việc đột xuất, thế là mình lại phải ở nhà. Và mình nghĩ là bây giờ thì mình sẽ ngồi mình làm việc với mọi người. Tự nhiên cảm thấy vui á. Hôm qua còn đang khóc lóc, kêu gào mọi người, hôm nay thấy vui ngang á mọi người. Tôi không hiểu được tôi nữa. Bây giờ thì mình sẽ đi import ảnh ra khá là nhiều ảnh. Có cái này để mình lấy ra iPad luôn ấy. Hello. Sang nhà Kiều Trinh, bởi vì tối nay nhà Kiều Trinh mời ăn tối. Mình nghĩ là với chai rượu này thì chỉ có chúng mình uống thôi, còn Kiều Trinh sẽ không uống đâu. Kiều Trinh có biết uống rượu. Ở đây hiện tại dã man, mình quê gì đâu á. Mà có cái sự cầu kỳ này thì là chắc chắn là nhà Kiều Trinh rồi. Hello. Hello, trời ơi.
chưa? Ui đây này, trời ơi, nó tình cảm với chị lắm đây này. Cái video của nó đây. Một phiên bản khác của My Home Makeup. Đẹp trai dã man rồi. Dơ lên nhưng mà em phải nhìn, coi như là em đang chụp chị. Khoảng thời gian tuyệt vời nhất của một năm đã đến rồi. Những món quà Giáng sinh đang đợi để được gửi đến những người thân yêu nhất. Chúc mọi người có một mùa Giáng sinh vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình, bạn bè, người yêu nha. Hẹn mọi người trong vlog tiếp theo của mình khi ở Thái Lan. Bye bye!